Hồi 1, vua Hùng ban chiếu, quý tử tìm chân. Tương truyền vào thời vua Hùng dựng nước, đời Vương thứ 6, non sông Văn Lang vừa trải qua cơn binh lửa với giặc Ân. Giờ đây, bờ cõi đã yên, Giang Sơn quay về cảnh thái bình. Khắp các nẻo đường, người dân vui sống trong cảnh thái bình. Ngoài đồng thì lúa vàng trĩu hạt, ngô non mẩy bắp, tiếng sáo của các mục đồng thì lảnh lót van xa khắp núi rừng. Chỉ riêng Đấng Quân Vương trong điện ngọc Phong Châu vẫn nặng một nỗi ưu tư. Vua Hùng tuổi đã cao, râu tóc nhuốm màu sương khói. Ngài biết mình không thể mãi gánh vác trọng trách non sông, đã đến lúc phải tìm một đấng minh quân kế vị, chăm lo cho trăm họ. Vào buổi sáng đầu xuân, khi những tia nắng tơ đầu tiên vừa phủ lớp mật vàng óng ánh lên mái nhà sàn, bà hồi trống đồng âm vang rền rã, chấn động cả kinh thành. Vua Hùng ban chiếu triệu 22 vị lang quân về điện Kính Thiên. Các vị lang, kẻ vận gấm vóc lụa là người mang áo bào da thú, nanh hổ, ai nấy đều uy vũ, tuấn tú. Họ tự về đông đủ xếp thành hai hàng, trong lòng dấy lên bao nghi vấn. Vua Hùng ngự trên ngai báu, ánh mắt uy nghiêm, giọng ngài trầm hùng như chuông ngân. Hỡi các lang quân con ta tuổi đã xế chịu, sức lực chẳng còn như trước. Non sông này cần một đấng minh quân kế vị, một người không chỉ có sức mạnh của mãnh hổ trốn rừng thiên, hay sự tinh anh của chim bằng ngoài biển cả. Ngài ngừng lại, ánh mắt nhìn xa xăm. Nhân đại lễ tiền vương sắp tới, thay vì như mọi năm, trẫm sẽ thay thế các cuộc thi tài bằng một đề bài đặc biệt để thể hiện lòng trung thành và hiếu thảo của mình. Các con hãy thực hiện một chuyến du hành, một là để thấu hiểu và cảm nhận được cuộc sống của nhân dân bách tính, hai là để tìm lễ vật dân cúng tổ tiên vừa thấu đạt ý của trời, vừa vẹn tròn lòng của đất, lại thể hiện được cái nghĩa cội nguồn, ta sẽ trao lại ngai vàng. Lời hịch vừa ban, điện Kính Thiên lập tức xôn xao. Các lang quân, trừ một người, ánh mắt đều rực sáng như sao, tưởng chừng đã nắm trọn ý tứ của vua cha. Một vị lang vạm vỡ, tiếng tăm lừng lẫy, sõng dạc tâu. Sừng tê giác ngàn năm trên đỉnh Trường Sơn, ắt là chân bảo độc nhất, con xin lĩnh ấn tiền phòng. Vị lang khác, nổi tiếng mưu trí, lắc đầu. Sừng tê nào sánh được với chân châu biển Đông, phải là ngọc trai lấp lánh tựa trang rằm, vua cha mới đẹp ý. Tức thì, cả triều dậy sóng. Người bàn tìm yến xào quý, kẻ luận mò đồi mồi hiếm. 21 đoàn xe ngựa, kiệu hoa lập tức lên đường. Tiếng ngựa hí vang trời, tiếng bánh xe lộc cộc, bụi cuốn mịt mờ. Cả kinh thành náo nhiệt, rộn rã trong một cuộc đua vương giả, tìm kiếm kỳ chân dị bảo. Họ ra đi, chỉ bỏ lại phía sau điện ngọc một khoảng lặng ưu tư. Hồi 2, con hiền chăn trở, lòng nặng ưu tư. Khi đoàn xe ngựa cuối cùng khuất dạng sau cổng thành, bụi đường dần tan, trả lại cho Phong Châu sự tĩnh mịch vốn có. Chỉ riêng vị lang quân thứ 18, lang Liêu, là vẫn đứng lặng một mình nơi góc điện. Trong 22 vị lang, chỉ một mình chàng không tham dự vào cuộc đua tranh hối hả ấy. So với các anh em, kẻ nào cũng vây quanh bởi gấm vóc và vinh hoa, lang Liêu như một vầng trăng đơn bạc, lặng lẽ tỏa sáng. Mẹ chàng, một thứ phi hiền hậu, không may qua đời sớm, để lại chàng một mình côi cút giữa chốn cung son. Chàng không ham mê cung kiếm, chẳng màng châu báu ngọc nga. Niềm vui lớn nhất của đời chàng là được cởi bỏ áo bào vương giả, khoác lên mình tấm áo vải nâu, sớm tối vui vầy cùng ruộng đồng. Chàng yêu cái lấm láp của bùn đất, yêu cái mệt nhoài khi tự tay cày cấy, và trân quý từng hạt lúa, củ khoai do chính mồ hôi nước mắt mình vun trồng. Thế nhưng, lời hịch của vua cha như ngàn cân đá tảng, đè nặng lên tâm can người con hiền hậu. Các anh em, người thì dong buồm ra biển, kẻ thì thúc ngựa rừng thiêng, quyết tìm bằng được kỳ chân dị bảo. Còn chàng nhìn quanh tư phủ của mình, bốn bề trống trải. Sản vật duy nhất chàng có, chỉ là những vựa lúa nếp căng mẩy, những gánh khoai sắn ngọt bùi. Vào một đêm nọ, lang Liêu đứng trước hiên, nhìn lên bầu trời đầy sao, lòng chàng cuộn lên một nỗi lo lắng khôn tả. Chàng thở dài và suy tư. Họ mang về nào là nêm công chả phượng, nào là sừng tê ngà voi, toàn là tuyệt phẩm nhân gian. Phần ta chỉ có đất đai và ruộng vườn. Lấy gì dâng lễ tiên vương? Lấy gì cho đẹp ý vua cha đây? Hay số ta đã định, đến cả một chữ hiếu cũng không thể làm trọn. Nỗi ưu tư biến thành phiền muộn, bủa vây lấy tâm trí chàng. Bóng hình người con trai thứ 18 lặng lẽ, lòng nặng trĩu một nỗi ưu tư không biết ngỏ cùng ai.
Hồi 3, mơ gặp thần nhân, ngộ ra đất trời. Trải qua bao đêm trường thao thức, nỗi ưu tư phiền muộn vắt kiệt tâm can chàng trai hiền hậu. Một đêm khuya, khi trăng đã lặn về Tây, vạn vật chìm trong tĩnh mịch, Lang Liêu mệt mỏi thiếp đi bên thềm, tâm trí nặng trĩu. Trong cơn mộng mị, chàng thấy mình lạc vào một chốn bồng lai, sương khói mờ ảo giăng phủ bốn bề. Và rồi chàng chợt thấy một ánh hào quang dịu nhẹ, thuần khiết tỏa ra từ một vầng sáng. Giữa vầng sáng ấy, một vị lão nhân râu tóc bạc phơ như cước, ánh mắt người hiền từ tựa trăng rằm, ấm áp mà thấu suốt tâm can. Vị lão nhân nhìn chàng, cất giọng nói trầm ấm, vang vọng như tiếng chuông đồng. Hỡi con hiền của ta, vì sao phải tự đầy đọa mình trong phiền muộn như vậy? Lang Liêu vội vàng cúi lạy, đem nỗi lòng mình giải bày. Lão nhân mỉm cười, người phán rằng: Này con, vật trong trời đất không gì quý bằng hạt gạo. Châu báu ngọc ngà tuy quý, nhưng đâu thể ăn mà sống. Sừng tê ngà voi tuy hiếm, nhưng đâu phải thứ nuôi dưỡng con người. Chỉ có hạt gạo, là hạt ngọc của trời, là tinh túy của đất, mới là cội nguồn của sự sống, là thức ăn nuôi lớn vạn dân. Không để cho Lang Liêu kịp sững sờ, ông lão tiếp lời: Con đang sở hữu thứ trân bảo quý giá nhất mà không biết. Hãy lấy chính hạt ngọc ấy, thứ do mồ hôi nước mắt con làm ra, mà dâng lễ tiên vương. Như một luồng sáng khai thông tâm trí, Lang Liêu chắp tay hỏi. Nhưng thưa thần nhân, con phải làm thế nào? Vị thần nhân chỉ dạy. Con hãy lấy gạo nếp, làm 2 loại bánh. Một loại bánh hình tròn, trắng tinh, mịn màng, tượng trưng cho trời cha, vì bầu trời che chở vạn vật. Một loại bánh hình vuông, tượng trưng cho đất mẹ, vì mặt đất nuôi dưỡng muôn loài. Vị thần giải thích thêm giọng đầy ân cần. Với chiếc bánh vuông, con hãy dùng lá xanh bọc lấy nhân đậu thịt, lá bọc ngoài, nhân ẩn bên trong, cũng như công ơn sinh thành, dưỡng dục, như tấm lòng bao bọc vô bờ bến của cha mẹ. Con hãy dùng chính những sản vật đồng quê của con mà làm. Tiếng ông lão còn văng vẳng bên tai. Lang Liêu bừng tỉnh. Mồ hôi ướt đẫm tấm áo vải, nhưng nỗi ưu tư sầu muộn bao ngày qua đã tan biến như sương khói gặp nắng ban mai. Chàng vỡ òa trong niềm vui sướng, vội vàng quỳ xuống lạy tạ trời đất đã chỉ đường. Chàng đã hiểu, lễ vật quý giá nhất không ở đâu xa, nó ở ngay trên mảnh đất mà chàng hằng yêu quý. Hồi 4, vuông hình đất mẹ, tròn tượng trời cha. Không một chút chần chừ, ngay khi bình minh vừa rạng, Lang Liêu lập tức bắt tay vào việc. Niềm vui và sự ngộ đạo khiến đôi tay chàng, vốn đã quen việc đồng áng, này càng thêm phần trân trọng, thành kính. Đầu tiên, chàng làm thứ bánh tượng trời. Chàng tự mình ra đồng, lựa những bông lúa nếp trĩu hạt nhất, còn đượm hương sữa non. Gạo được chàng sàng sẩy kỹ lưỡng, trắng ngần và không một hạt vỡ. Chàng đem gạo ngâm trong nước suối nguồn tinh khiết, rồi đổ thành sôi. Khói bốc lên nghi ngút, mang theo hương nếp mới thơm lựng cả một góc sân. Sôi vừa chín tới, chàng dỡ ra, cho vào cối đá. Tiếng chảy giã sôi vang lên đều đặn. Thình thịch, nhịp nhàng như nhịp đập của trái tim thành kính. Chàng giã cho đến khi hạt nếp vỡ nát, quyện vào nhau thành một khối bột dẻo quánh, mịn màng, trắng tinh không tì vết. Bằng đôi tay khéo léo, chàng nặn bột thành những chiếc bánh hình tròn vẹn nguyên, mặt bánh mịn như lụa, tựa vầng trăng rằm, tượng trưng cho bầu trời bao la. Thứ bánh ấy, chàng gọi là bánh dày. Tiếp đến, chàng chế tác thứ bánh vuông vức tượng trưng cho đất. Chàng cũng dùng loại nếp lúa ấy, vo sạch, để ráo. Chàng chọn những hạt đậu xanh mập mạp nhất, vàng óng, đồ chín và đánh tơi. Sau đó, chàng chọn những miếng thịt ba chỉ béo ngậy, ướp với gia vị đồng quê thơm thảo. Và đây, phần tinh túy của đất. Những tấm lá rong rừng xanh mướt, khổ rộng, được chàng lau rửa cẩn thận. Chàng khéo léo xếp lá, đổ một lớp nếp, trải một lớp đậu, đặt miếng thịt béo vào giữa, rồi lại phủ đậu, phủ nếp. Chàng gói lại thật vuông vức, 4 góc đều đặn, không một kẽ hở, như hình ảnh đất mẹ vuông vức, ôm ấp vạn vật vào lòng. Thứ bánh ấy, chàng gọi là bánh chưng. Chàng xếp bánh vào nồi đồng lớn, nhóm lửa hồng, đổ ngập nước suối, luộc dòng dã suốt một ngày một đêm. Hương thơm của lá dong quyện với mùi nếp, mùi đậu bốc lên, lan tỏa khắp tư phủ, ấm áp và bình dị. Khi vớt bánh ra, 2 thứ bánh đã hoàn thành. Một thứ trắng ngần, tinh khiết, một thứ xanh mướt, vuông vắn. Trông chúng thật giản dị, mộc mạc, không lộng lẫy như trân châu, không uy mãnh như sừng tê, nhưng lại chứa đựng tất cả hồn cốt của đồng quê và tấm lòng hiếu thảo của người con chí thành.
hồi năm, lòng thành đẹp ý, ngôi báu trao hiển. Ngày đại lễ tiên vương cuối cùng cũng điểm. Điện Kính Thiên chưa bao giờ trang hoàng lộng lẫy và uy nghiêm đến thế. Trầm hương nghi ngút, chiêng trống vang rền. Các vị lang quân, áo mũ chỉnh tề, lần lượt tiến vào dâng lễ. Cả đại điện như bừng sáng bởi vô vàn chân bảo. Những mâm cỗ sơn son thép vàng được rước lên, bày la liệt. Nào là nêm công chả phượng tinh xảo, nào là sừng tê ngà voi quý hiếm, nào là chân trâu, đồi mồi lấp lánh như sao. Sơn hào hải vị, kỳ chân dị bảo của bốn phương đều tụ hội về đây. Lạc lõng giữa rừng gấm vóc và chân bảo ấy là mâm lễ của Lang Liêu. Chàng chỉ dâng lên 2 chồng bánh, một xanh một trắng, đặt trên mâm gỗ mộc mạc. Những tiếng xì xào bắt đầu rộ lên, tuy nhỏ nhưng đủ xoáy vào tâm can. Lang quân thứ 18 dâng gì kia? Chỉ là bánh lá và xôi trắng thôi ư. Thật là sơ sai. Lễ vật này làm sao sánh được với ngọc ngà của các huynh trưởng. Vua Hùng, nét mặt vẫn uy nghiêm, chậm rãi tuần du một vòng. Ngài lướt qua những mâm cỗ lộng lẫy, nếm qua món này, gật đầu món kia, nhưng ánh mắt dường như vẫn đang tìm kiếm. Khi vua Hùng dừng lại trước mâm lễ vật giản dị của Lang Liêu, cả điện Kính Thiên bỗng im phăng phắc, mọi ánh mắt đều đổ dồn về. Lang Liêu, con ta. Vua gọi giọng trầm ấm. Chàng bình tĩnh bước ra, cúi đầu tâu, giọng nói vững chãi mà thành kính. Thưa phụ hoàng, lễ vật của con tuy mọn, nhưng xin được dâng lên bằng tất cả tinh hoa của đồng ruộng. Chàng đem chuyện thần nhân báo mộng cùng ý nghĩa sâu xa của 2 loại bánh, tường tận giải trình. Bánh dày này tròn, trắng tinh, là con dùng để tượng trưng cho trời, bao la che chở. Bánh chưng này vuông, xanh mướt, là con dùng để tượng trưng cho đất vĩ đại nuôi dưỡng. Và lá xanh bọc lấy nhân đậu thịt, cũng như ơn sinh thành dưỡng dục của cha mẹ, như tình nghĩa đồng bào ta đùm bọc lấy nhau. Vua Hùng lặng đi trong giây lát. Ngài cẩn trọng nhấc chiếc bánh dày trắng ngần lên nếm thử. Vị dẻo thơm tinh khiết của nếp mới lập tức lan tỏa. Rồi ngài tự tay bóc chiếc bánh chưng vuông vức. Một làn khói ấm áp bay lên, mang theo hương thơm của lá dong quyện với mùi đậu xanh bùi ngậy, mùi thịt mỡ đậm đà. Vua nếm một miếng, vị dẻo của nếp, vị ngọt của đậu, vị béo của thịt, tất cả hòa quyện lại, thấm đẫm hương vị của đất trời và mồ hôi nước mắt. Bỗng, vua Hùng cất tiếng cười sảng khoái, ánh mắt ngài rực sáng niềm cảm động. Ngài nhìn khắp quần thần và các vị lang quân còn lại, dõng dạc tuyên bố. Hỡi các con và quần thần, lễ vật của các con không gì quý bằng lễ vật của Lang Liêu. Các con mang về trân bảo, đó là vật quý hiếm, nhưng không phải là cội nguồn. Lang Liêu đã biết dùng hạt ngọc của trời đất, thứ quý giá nhất nuôi sống con người, để làm nên lễ vật dâng cúng tổ tiên. Lang Liêu đã hiểu được cái gốc của nghề nông, hiểu được đạo lý uống nước nhớ nguồn. Một người biết ơn trời đất, hiếu thảo với tổ tiên, trân quý công sức của con người như vậy mới xứng đáng nối ngôi ta, gánh vác giang sơn. Lời phán quyết như một tiếng sấm dậy, các vị lang quân và quần thần đều sững sờ, nhưng rồi tất cả đều cúi đầu tâm phục khẩu phục. Lang Liêu được vua Hùng truyền ngôi, trở thành Hùng Vương thứ 7, mở ra một thời kỳ no ấm cho trăm họ. Và từ đó, các đời vua Hùng về sau đều ra lệnh cho dân chúng noi gương. Hàng năm, cứ đến dịp Tết Nguyên Đán, trăm họ lại nô nức gói bánh chưng, giã bánh dày để dâng cúng trời đất, tổ tiên. Phong tục tốt đẹp ấy đã trở thành hồn cốt, thành biểu tượng cho ngày Tết, lưu truyền vĩnh hằng đến vạn đời sau.